she's gonna translate in Vietnam, right? Dạ. Okay, thank you. So, this is a United Nations flag. Đây là cờ biểu trưng cho cái trung tâm cái tòa kỷ niệm ở đây. Mỗi người đứng trên một ô á, tôi nói nãy mỗi người đứng trên một ô, mặt hướng về cái cờ. So let me explain about the Korean War. Cô sẽ giải thích về cái gọi là cái quảng trường này. Have you heard before about Korean War? Các bạn có nghe về chiến tranh của Hàn Quốc chưa? Đã từng nghe chưa? Okay, so 1950, June 25th, the Korean War broke out. 1950. Năm 1950 thì chiến tranh của Hàn Quốc xảy ra. June 25th. 25 tháng 6. And when the Korean War was broke out, this Korean peninsula was, actually, Korea was a kind of a colony of Japan for 36 years. 36 Hàn Quốc thì trong vòng 46 năm thì là thuộc địa của người Nhật. Okay, so when the World War II broke out, Japan surrendered to US. Và sau khi chiến tranh thế giới lần thứ hai xảy ra thì Hàn Quốc đầu quân cho Mỹ. At the time, Korean people had a liberation from Japan. Và bởi vì như vậy cho nên là được giải phóng khỏi người Nhật. At the time, the Soviet Union and United States, they divided the Korean peninsula into two, just a half, right? 38 parallel. Và sau bởi cái đó cho nên là họ thành lập cái này nhưng mà chỉ là một nửa thôi. Một nửa của cái khu này thôi, họ thành lập cái khu này nhưng mà một nửa thôi. At the time, Soviet Union, the leader Stalin, and the leader Kim Il-sung. Soviet Union's leader Stalin and North Korean leader Kim Il-sung, they just agreed to, attack the South Korea. Soviet cổ. Là Soviet cổ được lãnh đạo bởi Soviet Union means it's kind of the Russia, just before Russia. Now the Soviet Union, the separate, right? Dạ. Soviet cổ như là được lãnh đạo bởi Stalin và lúc đó là được tách ra khỏi cái đó. At the time, United States, they decided to support the South Korea. So United States asked for help to the United Nations. So 22nd countries, they decided to support the South Korea. Sau đó Mỹ thì mới cầu xin cái sự giúp đỡ của cái UN này nè. Và sau 22 đó thì bắt đầu là Mỹ hỗ trợ giúp cho Hàn Quốc. At the time, the 16 countries, they just support the military aid. They dispatched many young soldiers, okay? And then 6 countries, they decided to support the medical aid. They just dispatched doctors and nurses. Now you guys can see all the flags, right? Lúc đó là có 16 nước thì là hỗ trợ về lính, còn 6 nước thì hỗ trợ về y tế, mua đạn dược. Yeah, these, the flag, the nation, they support the South Korea, okay? Đó là những cái lá cờ của nước mà đã ủng hộ về cho Hàn Quốc. So the to express appreciate to the United Nations, all the visitors who visit this United Nations cemetery, just a few minutes we just keep silent like this, okay? So if you want to do that, we can do the kind of the keep silent, okay? Just a few minutes. Nhưng mà mình đến đây mình đứng ở cờ này mình tưởng niệm một chút, mình yên lặng, mình dành một vài phút để bạn tưởng niệm lại á. So okay, just are you ready to ready? Just please the appreciate their the very just their sacrifice for the Korean people, okay? Okay, keep silent. Biểu tượng cho sự hòa bình, cái của vòng giới đó là biểu tượng cho hòa bình. Yeah, so the Vietnam is the member of the United Nations.
Không biết là Việt Nam mình có là thành viên Oh, của now United you guys, Nations. member of United Nations. North Korea and South Vương quốc Korea thống nhất. as well. We are the member of United Nations. Nhưng mà ở Bắc Hàn và Nam Hàn đều là thành viên của cái hiệp hội này. When the quốc gia hiệp nhất. at the time, when the Korean War was broke out around 1950, Korea was very, very poor country, right? Vào cái năm mà xảy ra chiến tranh thì Hàn Quốc là một nước rất là nghèo. But now, almost 70 years later, Korea developed very much. Okay. Và trong vòng 70 năm thì Hàn Quốc đã phát triển rất nhiều. Yeah. So this United Nations cemetery is the only place in the world. The only place in the world. Ở cái đài tưởng niệm của các quốc gia hiệp nhất này là chỉ có một cái đài tưởng niệm duy nhất là ở Hàn Quốc thôi. Because United Nations soldiers only they just supported only just the battle, this Korean War. So this is the only place in the world. So that's why you guys visit, and then look around this, and then the just the think of their the very the amazing sacrifice right at this place. And then so as you can see, we have the very professional gardeners, right? So every day they just the decorate all the trees and flowers and grass every day, okay? And then so sorry. Bởi vì là cái hiệp hội này là chỉ hỗ trợ lính và cho chiến tranh duy nhất cho Hàn Quốc thôi, chỉ một mình Hàn Quốc thôi. Và các bạn có thể thấy ở đây là người làm vườn rất là chuyên nghiệp, hàng ngày họ đến tỉa gần cây và ngày nào cũng vậy để cho cái khu vườn này nó đẹp á và nó chuyên nghiệp, giống như là bởi vì cái hiệp hội này chỉ có duy nhất một cái đài tưởng niệm ở Hàn Quốc thôi. As you can see, actually this cemetery is this United Nations cemetery is definitely a cemetery, but now it is called changed the name United Nations Cemetery Park. So nowadays many people take a walk, just like they feel like very nice park. Okay. Bây giờ mọi người đi tự do họ. Không phải, ở ngày trước thì nó tên là đài tưởng niệm của Liên Hợp Quốc, nhưng mà bây giờ nó đổi tên thành là công viên của Liên Hợp Quốc, công viên tưởng niệm. Okay, you guys can look down. You guys can see many. The gravestone. Okay. So this in this cemetery we have almost 2,300 gravestone. Chúng ta có thể nhìn thấy xuống ở đây là những là bia mộ, thì có khoảng là 2.300 bia mộ ở tại cái khu vực màu xanh lá cây này, cái tên nó là như vậy. When the Korean War was broke out, 3 countries supported, but now at this cemetery only 11 countries fallen soldiers stay here. Trong khi mà chiến tranh Hàn Quốc xảy ra thì có 23 nước là hỗ trợ về binh lính để chiến tranh ở Hàn Quốc ở đây, nhưng mà chỉ có 11 nước là tìm được Như là có cái binh lính mà ngã xuống ở đây á. Đây là có 11 nước là tìm được, như là tìm được xác rồi này kia được chôn ở tại đây. So at this United Nations cemetery, Korean government the pay for 90% money, and then the rest we have the United Nations Commission. The commission consists of 11 countries, including Korea. So the Korean government pay for 90% money, and the rest of the 10 countries they pay for 10% of money. So that's why we manage this in a very nice cemetery. Vì như vậy nên là chính phủ Hàn Quốc đã chi trả 90% số tiền để xây dựng nên cái công viên này, còn 10% đó là của những cái nước mà có binh sĩ ngã xuống ở đây á, thì họ chi trả 10% còn lại. So if you have any question, including Busan or United Nations Cemetery, whatever, feel free ask me if you have any question. Any question is okay. Nếu như mà mọi người có câu hỏi nào liên quan tới Busan hay là ở cái công viên này thì có thể hỏi cô. Is this your first visit Busan or Korea? Oh,
All the people? The first to visit? Wow, very welcome. What's the impression of Korea? How do you feel? How do you feel Korea? Các bạn cảm thấy Hàn Quốc như thế Busan, nào? especially Busan. Các bạn cảm thấy Hàn Quốc như thế nào và đặc biệt ở Just Busan? feel free, ask me whatever. Các bạn có thể hỏi cô bất cứ điều gì, đừng có cảm ngại nha. Ở Busan xinh đẹp đồ, biển núi, có biển có núi. How about the climate? The weather, climate. Thời tiết nó như thế nào ạ? You know, actually Seoul is the capital city of Korea, right? You know, Seoul is the capital city of Korea, but Busan is the second largest city in Korea, the second largest. Chúng ta đều biết là Seoul là thủ đô của Hàn Quốc, nhưng mà Busan thì giống như cái thành phố mà quan trọng đứng thứ hai sau Seoul vậy ở Hàn Quốc. And then you know the in Busan we have mountains, the beaches, and spa, and river. Every natural the resources in Busan. So that's why Busan is very beautiful and very nice place to live. Bởi vì Busan có rất nhiều biển, nhiều núi hay là hồ sông suối này kia, và rất là nhiều tài nguyên thiên nhiên là tập trung ở Busan, cho nên Busan là được rất là nhiều người sinh sống và là một nơi lý tưởng để mà sinh sống tại nơi đây. You guys, you guys can eat the fresh sushi, right? Chúng ta có thể ăn hải sản rất là tươi sống ở tại đây. Last year I first visited Vietnam, Da Nang, Hoi An. Yeah, Hue. Yeah, last year I visited Vietnam, for the first time in my life. But Da Nang and that kind of place was very awesome. Yeah. Năm ngoái là lần đầu tiên cô đến thăm Việt Nam, cô đến Đà Nẵng, Hội An, và cô cảm thấy nơi đó cũng rất là tuyệt đẹp. Where do you come from? Hồ Chí Minh. Ho Chi Minh, the capital city. So many where. Who came from Da Nang, Hoi An? Cái hometown. Yeah, very, the popular tourist attraction Da Nang. Yeah, especially I really like the traditional market, right? In the center, yeah.